Anh em và các bạn đang theo dõi kênh của Hồng Loa Cổ. Hôm nay là thứ năm ngày 16 tháng 1 năm 2025 nhé. Thì bộ phân tần này của Hồng từ hôm nọ nay đã chạy ra linh kiện là liên tục đã xong xuôi hoàn chỉnh nhé. Và Hồng xin hôm nay ra mắt anh em cặp loa JBL 4350 nhé. Do chính tay Hồng DIY nhé. Thì hôm nay xin mời anh em nghe một bản nhá. Xin mời anh em nghe và chém gió đã kết thúc một năm nhá. Hồng hôm nay thì cũng đã chính thức khóa sổ những anh em mà làm phân tần và gửi đi các tỉnh miền Bắc nhá, vì là sẽ không có kịp gửi trong Tết nữa. Hẹn anh em sang năm mới ha. She laid out on cold marble table, yeah. Well, I looked and I turned away. Ban ngày thì nhà Hồng đường thì hơi ồn, mặt đường nên xe cộ chạy hơi ồn nhá. Anh em cứ nghe cho vui, chém gió cho vui ha. Yeah, what is my baby chances? I just asked old Dr. Chop, boy, by 6 o'clock this evening, she'll be playing a golden house. Yeah, wherever in this world she might be, she can search this wide world, but you'll never find a man like me.